Quảng trường Ba Đình có tổng cộng là bao nhiêu ô cỏ? Vì sao một quảng trường ở giữa thủ đô Hà Nội, trung tâm của Hà Nội lại mang tên một địa danh của tỉnh Thanh Hóa? Đâu là những sự kiện trọng đại nhất từng được tổ chức ở quảng trường này? Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Quảng trường Ba Đình là quảng trường lớn nhất Việt Nam, có diện tích khoảng 32.000 m² và có thể chứa tới 200.000 người. Quảng trường này nằm ở trung tâm chính trị của Hà Nội, thủ đô của Việt Nam, và là nơi diễn ra nhiều sự kiện lịch sử quan trọng, đặc biệt là lễ tuyên ngôn độc lập vào ngày 2 tháng 9 năm 1945. Phải nói rằng so với các nước phương Tây thì Việt Nam ít có những quảng trường lớn và đồ sộ như quảng trường Ba Đình. Quảng trường Ba Đình đang nằm trên đường Hùng Vương và đây cũng là nơi lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh được xây dựng. Đây là nơi diễn ra những cuộc diễu hành, diễu binh, duyệt binh nhân dịp những ngày lễ lớn của Việt Nam và cũng là một địa điểm tham quan, vui chơi, dạo mát của du khách cũng như của người dân Hà Nội. Về lịch sử, trước đây quảng trường Ba Đình là một khu vực nằm trong phạm vi của Hoàng thành Thăng Long. Bây giờ thì ngay gần quảng trường đó chính là Hoàng thành Thăng Long. Sau khi Pháp kiểm soát được toàn bộ Đông Dương, cuối thế kỷ 19 thì quân Pháp đã cho phá rỡ toàn bộ thành Thăng Long, chỉ giữ lại cửa Bắc để làm chứng tích. Sau đó thì người Pháp đã cho xây dựng một vườn hoa ở khu vực bây giờ là quảng trường Ba Đình. Theo lịch sử, chúng ta mới có quảng trường Ba Đình như ngày nay. Một trong những thắc mắc lớn nhất của nhiều người khi đến thăm quảng trường Ba Đình đó là quảng trường Ba Đình có tổng cộng bao nhiêu ô cỏ? Bởi vì những ô cỏ đã tạo thành một thương hiệu của quảng trường Ba Đình. Ngày nay, quảng trường Ba Đình có khuôn viên dài 320 m, rộng 100 m, được chia thành tổng cộng là 210 ô cỏ. Xen giữa là những lối đi và những lối đi này rộng 1,4 m. Chính giữa quảng trường là một cột cờ cao 25 m. Trước đây không phải là 210 ô cỏ mà là 240 ô cỏ, nhưng sau này đã cắt đi một hàng nhằm phục vụ xây dựng tòa nhà Quốc hội. Bạn nào có biết tại sao lại là 210 hoặc 240 ô cỏ hay không? Và tại sao lại là những ô cỏ mà không phải là những phần bê tông liền nhau? Thì trước đây chưa có những ô cỏ như vậy. Trong hồi ký của kiến trúc sư Nguyễn Khởi, thành viên ban xây dựng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh có viết: "Tôi còn nhớ trong một buổi nói chuyện với ông Vũ Kỳ, thư ký của Bác Hồ, có kể chuyện với tôi rằng mỗi buổi diễu hành, diễu binh, các chiến sĩ bộ đội hoặc lực lượng công nông tham gia các sự kiện thường phải tập hợp từ rất sớm và đứng đến trưa nên rất mệt. Có trường hợp đã bị ngất do trời nắng nóng, mà nền quảng trường lại là bê tông nên càng nóng. Chính những trao đổi bàn bạc qua lại đó đã khiến tôi nảy ra ý tưởng tại sao không thiết kế quảng trường Ba Đình là những thảm cỏ thay vì bê tông." Đó là lý do tại sao chúng ta thấy những ô cỏ xuất hiện tại quảng trường Ba Đình, những ô cỏ rất xanh mát. Nói về những sự kiện quan trọng trên quảng trường Ba Đình, bởi vì đây là quảng trường lớn nhất, là trái tim của Việt Nam, vì vậy nên hầu hết những cuộc diễu binh và diễu hành nhân các ngày lễ lớn của Việt Nam đều được tổ chức tại đây. Trong đó có những sự kiện quan trọng như sau. Ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Bác khẳng định rằng quyền độc lập của dân tộc Việt Nam là do dân tộc Việt Nam giành lại được và nó phù hợp với nguyên lý của nhân loại. Tại sao Bác Hồ lại chọn ngày 2 tháng 9? Vì đó là ngày Chủ nhật, có thể huy động được đông đảo quần chúng. Và tại sao Bác lại chọn quảng trường Ba Đình? Bởi vì không gian của quảng trường Ba Đình lúc đó là một lễ đài trang nghiêm hội tụ lòng dân trong nền độc lập của đất nước. Và đây là một không gian rất lớn, lớn nhất Hà Nội lúc bấy giờ, phù hợp cho một cuộc meeting. Sự kiện lớn tiếp theo, ngày 1 tháng 1 năm 1955, người dân Hà Nội tham gia cuộc meeting và cuộc duyệt binh đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam mừng Trung ương Đảng Lao động Việt Nam và Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa trở về thủ đô. Ngày 9 tháng 9 năm 1969, lễ truy điệu Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được cử hành trọng thể tại quảng trường Ba Đình. Ngày 2 tháng 9 năm 1975, cuộc diễu binh và diễu hành mừng thống nhất đất nước được tổ chức vô cùng long trọng tại quảng trường Ba Đình. Năm 2025 tiếp tục là một sự kiện lớn. Và để chuẩn bị cho sự kiện này thì quảng trường Ba Đình đã hoàn thành mở rộng về phía Nam, sẵn sàng cho lễ diễu binh, diễu hành 80 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Ngoài ra, hàng ngày vào lúc 6 giờ mùa hè hoặc 6 giờ 30 phút vào giờ mùa đông, lễ thượng cờ sẽ được bắt đầu và lễ hạ cờ sẽ được diễn ra lúc 21 giờ cùng ngày. Và đây cũng là một trong những sự kiện rất được chú ý tại quảng trường Ba Đình.
Nghi lễ thượng cờ và hạ cờ ở quảng trường Ba Đình là một nghi lễ cấp quốc gia của Việt Nam. Ý tưởng thực hiện nghi lễ trên quảng trường do Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đề xuất và được phê duyệt vào năm 2001, đúng kỷ niệm 111 năm ngày sinh của Bác Hồ. Đội hình thực hiện lễ thượng cờ và hạ cờ gồm 34 người, tượng trưng cho 34 chiến sĩ đầu tiên của đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân, tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Cứ vào đúng 6 giờ sáng giờ mùa hè và 6 giờ 30 phút sáng vào giờ mùa đông, đoàn thực hiện nghi lễ thượng cờ khởi hành từ phía sau của Lăng Bác. Sau lễ thượng cờ, đội tiêu binh diễu hành một vòng trước cửa Lăng Bác rồi trở về vị trí cũ và kết thúc nghi lễ thượng cờ. Tương tự, nghi lễ hạ cờ cũng sẽ được đội tiêu binh thực hiện lúc 21 giờ tối hàng ngày. Lễ hạ cờ được thực hiện với nghi thức tương tự như lễ thượng cờ. Và đây là một trong những hoạt động được rất nhiều người chú ý. Đặc biệt những ai đã ở Hà Nội hoặc từng đến Hà Nội thì đều rất thích thú xem nghi lễ thượng cờ và hạ cờ. Người dân thủ đô, những ai có dịp đi qua quảng trường Ba Đình trước Lăng Bác vào sáng sớm hay buổi tối, đúng lúc nghi lễ thượng cờ và hạ cờ thực hiện, cũng trang nghiêm thực hiện theo nghi lễ chào cờ và hát quốc ca với cảm xúc tự hào và thiêng liêng. Tiếp theo sẽ là một thắc mắc lớn. Vì sao lại có tên là quảng trường Ba Đình? Và vì sao một địa danh lịch sử lại lấy tên gọi ở một địa phương thuộc Thanh Hóa? Ba Đình ở đây có nghĩa là ba cái đình, chính xác là như vậy. Ba Đình thuộc Hà Nội, nhưng tên gọi này xuất phát từ một địa danh của Thanh Hóa. Cụ thể, đó là chiến khu Ba Đình thuộc xã Ba Đình, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Giờ thì không biết cập nhật đơn vị hành chính là như thế nào rồi. Khu vực chiến khu Ba Đình là nơi mà quân và dân Thanh Hóa, Nghệ An tập trung để ủng hộ phong trào Cần Vương vào cuối thế kỷ 19. Chiến khu này được xây dựng trên địa bàn của ba làng, đó là làng Thượng Thọ, làng Mậu Thịnh và làng Mỹ Khê. Mỗi năm cứ vào mùa mưa, nước bao quanh khiến khu căn cứ nổi lên như một hòn đảo. Để đảm bảo an toàn, xung quanh căn cứ trang bị hệ thống hào rộng, cắm đầy trông nhọn và lỗ châu mai. Ba làng này, mỗi làng có một cái đình, đứng ở đình làng này sẽ nhìn thấy đình của hai làng khác và cái tên Ba Đình cũng từ đó mà ra. Trong lịch sử có cuộc khởi nghĩa Ba Đình. Cuộc khởi nghĩa Ba Đình do Đinh Công Tráng lãnh đạo. Đinh Công Tráng khi mà biết được khu vực này đã chọn ba làng ở huyện Nga Sơn, Thanh Hóa để xây dựng lực lượng, lập chiến khu, dựng cờ khởi nghĩa. Và đây đã trở thành một trong những biểu tượng của tinh thần yêu nước. Tháng 7 năm 1945, bác sĩ Trần Văn Lai được giao chức thị trưởng Hà Nội. Nhưng điều này thì có liên quan gì đến địa danh Ba Đình? Ông đã sắp xếp đặt lại tên cho nhiều địa danh. Ông bỏ đi nhiều bức tượng ở Hà Nội liên quan đến thực dân Pháp. Tiếp đó, ông cho đổi tên phố từ chữ Pháp sang chữ quốc ngữ, bỏ các tên phố mang tên quan chức Pháp hay những vị vua Nguyễn không yêu nước, và thay vào đó là tên các anh hùng dân tộc, những danh nhân văn hóa và những thương gia có tinh thần dân tộc. Ông cũng cho đổi tên các vườn hoa và quảng trường. Đáng chú ý thời điểm đó, chính bác sĩ Trần Văn Lai đã đổi tên vườn hoa Puccinier. Đây là tên của vị linh mục có quan hệ mật thiết với chính quyền Pháp và là người đã xây nhà thờ lớn Hà Nội. Và cái tên Puccinier được thay thế thành vườn hoa Ba Đình. Vườn hoa Ba Đình chính là tiền thân của quảng trường Ba Đình sau này. Trong thời kỳ Pháp tạm chiếm, quảng trường Ba Đình được đổi tên thành vườn hoa Hồng Bàng. Sau năm 1954, quảng trường được lấy tên lại là quảng trường Ba Đình và nơi đây thường xuyên diễn ra những sự kiện lớn với hàng vạn người tham dự. Vì thế, bồn hoa đã bị phá bỏ. Và nói đến quảng trường Ba Đình thì phải nhắc đến Lăng Bác ở trên quảng trường. Năm 1969, Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời. Thi hài của người được quàn tại nhà Quốc hội và lễ truy điệu diễn ra vào ngày 9 tháng 9 năm 1969 tại quảng trường Ba Đình với 10 vạn đồng bào tham dự. Năm 1970, Bộ Chính trị có ý định xây lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và vị trí lăng được quyết định đặt tại quảng trường Ba Đình, nơi người đọc bản tuyên ngôn độc lập. Theo kế hoạch, sẽ khởi công xây lăng vào khoảng mùa khô năm 1972. Nhưng tháng 4 năm 1972, Mỹ ném bom trở lại miền Bắc nên kế hoạch phải hoãn lại. Sau khi Hiệp định Paris được ký kết đầu năm 1973, Mỹ rút quân khỏi Việt Nam. Vì thế, việc xây dựng Lăng Bác được thực hiện và chính thức khởi công vào ngày 2 tháng 9 năm 1973. Cùng với việc xây dựng lăng, quảng trường Ba Đình cũng được thiết kế, cải tạo và xây dựng lại. Cuối năm 1973, đầu năm 1974, nhà nước đã tổ chức thi thiết kế quy hoạch quảng trường Ba Đình. Lăng Bác được xây dựng trên nền cũ của lễ đài giữa quảng trường Ba Đình, nơi Bác đã chủ trì các cuộc meeting lớn và đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Vật liệu xây dựng lăng được mang về từ nhiều miền trên cả nước. Ngày nay, mỗi tuần có hơn 15.000 người đến viếng thăm lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Rất nhiều cá nhân và đoàn thể đến viếng lăng vào các ngày lễ, các ngày kỷ niệm quan trọng của Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này, câu chuyện về quảng trường Ba Đình. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.